아저씨, 사과가 얼마예요? 1,000원이에요. 배는 얼마예요? 2,000원이에요. 그럼 사과 주세요. 이 감자 1kg에 얼마예요? 3,000원이에요. 저 오이는요? 2개에 1,400원이에요. 모두 오늘 아침에 왔어요. 그래요? 그럼 감자 1kg, 오이 2개 주세요. 네, 여기 있어요. 또 오세요. 안녕하세요. 여러분의 한국어 길잡이 안용준입니다. 한 주 동안 잘 지내셨나요? 여러분 안녕하세요. 즐거운 한 주 보내셨죠? Long-An입니다. Xin chào các bạn, mình là Long-An. 네, 오늘은 시장에서 물건 사기에 대해서 배워볼 텐데요. 롱아 선생님, 혹시 한국의 시장이나 가게에서 물건을 살 때 재미있었던 일이 없으셨나요? 네, 좀 있어요. 제가 뭐 사면요. 네. 한 개는 2개 더 줘요. 한 개나 네. 2개 더 주는 거요? 네. 네, 그런 것을 한국말로 덤이라고 하는데요. 물건 살 때 여분의 개수를 얹어주는 것을 이야기합니다. 그래서 여기에서도 한국인의 정을 좀 느낄 수 있을 것 같습니다. Các bạn biết đấy, khi mà chúng ta mua hàng ở chợ hay là một cửa hàng nào đấy, thì ở Hàn Quốc thì thường cho thêm hơn cái số chúng ta mua, đó là gọi là dom ở Hàn Quốc. Thì các bạn biết cái từ dom ở đây thì khi mà chúng ta mua hàng như thế, người ta cho thêm, chứng tỏ để thể hiện cái tình cảm của người Hàn Quốc. 네, 그래서 오늘은 가게에서 물건을 살 때 사용하는 표현과 그 다음에 가격을 말하는 방법, 그리고 물건의 개수를 세는 방법 등에 대해서 한번 배워보도록 하겠습니다. Vâng, hôm nay chúng ta sẽ học cái cách mua hàng ở chợ cũng như là khi chúng ta hỏi về cái giá cả và chúng ta học về cách đếm số của hàng hóa chúng ta mua. 그럼 오늘의 첫 번째 이야기를 들어보겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ. 아저씨, 사과가 얼마예요? 1,000원이에요. 배는 얼마예요? 2,000원이에요. 그럼 사과 주세요. 여러분 잘 들어보셨죠? Các bạn đã nghe rõ chưa? Ở đây là tình huống khi người ta mua trái cây ở một cái quán nào đấy. và bây giờ chúng ta đi tìm hiểu nghĩa của từng câu nhé. 우리 한 문장씩 의미를 알아볼게요. 아저씨, 사과가 얼마예요? Chú ơi, táo này bao nhiêu một trái ạ? Bao nhiêu ạ? Thì 1,000원이에요. 1.000 won. 배는 얼마예요? Vậy thì lê bao nhiêu ạ? Giá bao nhiêu tiền? 2,000원이에요. 2.000 won. 그럼 사과 주세요. Vậy thì làm ơn bán cho tôi táo. 네, 첫 번째 문장에서는 물건의 가격을 물어보는 표현을 알 수가 있는데요. 물건의 가격을 물어볼 때는 이가 얼마예요? 라고 물어봅니다. 자, 이때 이가 앞에는 가격을 알고 싶은 물건의 이름을 넣어서 이야기하면 되겠죠. 그래서 여기 지금 사과를 사고 있으니까 사과가 얼마예요? 라고 물어봤습니다. 사과가 얼마예요? Các bạn biết rồi đấy, trong cái câu hỏi thứ nhất là khi mà chúng ta hỏi về giá cả, khi chúng ta hỏi về giá cả của vật mà chúng ta muốn mua. Ví dụ là chúng ta nói là y hay là k, 얼마예요? Có nghĩa là bao nhiêu. Thì trước cái y, k thì chúng ta dùng cái gì? Một cái danh từ thì chúng ta muốn mua. Ở đây trong cái bài học thì chúng ta nói là táo thì bao nhiêu, thì chúng ta chỉ nói là 사과가 얼마예요? Táo bao nhiêu tiền? 자, 그래서 사과의 가격을 물어봤습니다. 그래서 주인이 사과의 가격을 이야기합니다. 자, 그런데 롱한 선생님, 네. 한국에서 돈의 단위를 이야기하는 명사가 뭘까요?
원이죠. 네. 그거 왜 저한테 물어보세요? 아, 제가 너무 쉬운 것 쉬운 같지 않아요? 질문을 했나요? 네. 네. 그럼 하나만 더 물어볼게요. 한국에서 돈을 이야기할 때 한자어 숫자를 사용할까요? 아니면 한국 고유어 숫자를 사용할까요? 한자어 숫자 쓰죠. 네, 맞습니다. 한국에서 돈을 이야기할 때는 한자어 숫자로 이야기를 합니다. 자, 근데 한자어 그 숫자의 단위가 커지면 조금 읽기가 어려우실 거예요. 그럼 먼저 화면을 보면서 큰 단위의 숫자를 읽는 연습을 해보겠습니다. Các bạn biết rằng khi chúng ta hỏi về giá cả thì ở đây chúng ta khi trả lời thì chúng ta nói bằng won, phải không ạ? Đơn vị tiền của Hàn Quốc là won. Nhưng mà khi chúng ta nói về cái giá cả như thế thì ở đây là thường dùng bằng cái chữ số là chữ Hán. Chữ số Hán thì chúng ta các bạn biết thì khi chúng ta nói vào cái số mà càng lớn á, thì hơi khó đọc, khó. Chúng ta phải bây giờ cố gắng chúng ta cùng thực tập với các thầy cô nhé. 네, 10, 10, 10, 100, 100, 100, 1000, 1000, 1000, 만. 10.000, man. 네, 근데 한국어에서는 이걸 읽을 때 10, 100, 1000, 1만 이렇게 읽지 않고 1을 빼고 10, 100, 1000, 만이라고 읽습니다. Vâng, các bạn nhớ đấy, ở trong tiếng Hàn Quốc á, trong tiếng Việt chúng ta thì thường là có bỏ chốt số 1, ví dụ 100 hay là 1000 hay là 1 vạn thì là gọi 10.000. Nhưng mà trong tiếng Hàn Quốc thì người ta không dùng cái chỗ số 1 đấy, người ta chỉ dùng là 10, 100, 1000. 네, 그런데 또 한 가지 더 한국의 숫자 단위를 읽을 때는 1000 단위로 읽는 것이 아니라 만 단위로 읽어야 됩니다. 자, 그래서 지금 보시는 대로 10만이라고 읽습니다. Các bạn nhớ một điều nữa, chú ý một điều nữa, đó là ở trong tiếng Hàn Quốc á, thì người ta không dùng đơn vị là ngàn hay là nghìn như trong tiếng Việt chúng ta mà dùng đơn vị là vạn, gọi là 10.000. 자, 그럼 10만 다음에 어떻게 읽을까요? 네, 100만. Cho nên các bạn biết rằng dùng đơn vị là vạn chứ thế, cho nên người ta gọi 100.000 có nghĩa là 10만, và khi chúng ta nói đến 1 triệu thì người ta dùng là 100 vạn, đấy là 100만. 네, 그리고 그 다음에 1000만. Và 10 triệu thì dùng là 1000만. 네, 그 다음엔 1억이라고 읽는데요. 이때는 억인데 여기 앞에선 1을 붙여서 1억이라고 이야기합니다. Và tiếp theo 100 triệu có nghĩa là ở trong tiếng Hàn Quốc là 1억. Thì các bạn sau cái đơn vị là 억 thì người ta dùng là số 1, phải không ạ? Là 1억. 네, 이제 좀 큰 단위의 숫자를 읽는 방법에 익숙해지셨으면 이제 한국 돈의 단위, 원을 붙여서 실제 생활에 볼 수 있는 물건의 가격을 이야기하는 연습을 해보겠습니다. Bây giờ các bạn đã biết được cái cách đếm, đọc cái số chữ Hán bằng trong tiếng Hàn Quốc rồi. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng thực tập nhé. 네, 첫 번째 그림 라면입니다. 750원. Các bạn, đó là mì tôm thì là 750won, 750 won. 볼펜 1,200원. Cây bút thì là 1.200 won, 1.200 won. 안경 28,000원. Cây kính thì là 28.000 thì là 28,000원. 핸드폰 36만 9천원. Và điện thoại di động thì là 369.000, 36만 9천원. 자동차 1,540만 원. Và xe hơi thì là 15.400.000, 1,540만 원. 자, 이제 돈을 읽는 방법에 좀 익숙해지셨나요? 숫자가 커질수록 좀 읽기가 어려워지니까 큰 숫자를 사용해서 많이 연습해 보세요. Các bạn, cách đọc số tiếng Hàn Quốc thì các bạn đã thuộc chưa ạ? Và đã quen thuộc một phần nào chưa? Thì số càng lớn thì càng khó đọc. Các bạn cố gắng thực tập nhiều. 네, 그럼 마지막 문장을 보면 사과 주세요라는 문장이 있습니다. 그래서 오늘 으세요라는 문장을 배울 텐데요. 자, 으세요는 어떤 명령이나 요청을 할 때 사용하는 문법 표현입니다. 자, 그런데 이 으세요를 사용할 때는 받침이 있고 없고가 중요한데요. 그 동사의 기본형 어간에 받침이 있으면 으세요, 받침이 없으면 세요를 사용합니다. 사과 주세요. Các bạn biết trong cái câu cuối cùng trong bài hội thoại đó là 사과 주세요, phải không ạ? Thì ở đây
Momo useo hay là seo là có nghĩa khi mà chúng ta nói đến một cái câu cầu khiến hay là yêu cầu hay mệnh lệnh gì đấy thì chúng ta dùng là useo hay là seo. Nhưng mà nếu là cái câu mà có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là useo. Nếu mà không có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là seo. 사과 주세요. làm ơn cho táo. 네, 그럼 다른 동사를 사용해서 연습을 해보도록 하겠습니다. 자, Vậy thì chúng ta sử dụng với cái động từ khác. 네, 주다, 주세요, cho đây là 주다 주세요. 오다, 오세요, Có nghĩa là đến, mời đến thì là 오다 오세요. 입다, 입으세요. 입다 thì ở đây có nghĩa là cái động từ mặc, nhưng mà đây có cái phụ âm cuối cho nên chúng ta dùng là 입으세요, làm ơn mặc đi. 벗다, 벗으세요. Có nghĩa là cởi thì là 벗다, thì chúng ta là cũng có cái phụ âm cuối là short thì chúng ta dùng 벗으세요. 네, 그럼 첫 번째 이야기에서 나온 문형들을 사용해서 선생님과 함께 연습을 해보겠습니다. 선생님, 그 볼펜이 얼마예요? 1,200원이에요. 아, 그 볼펜 주세요. Nè. 아, 고맙습니다. Cái bút đấy bao nhiêu tiền? Thì có nghĩa là 1.200 won. Và vậy thì cho tôi cái bút kia đi. 예. 그 볼펜 주세요. 네, 그럼 이제 두 번째 이야기로 넘어가겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ nhé. 이 감자 1kg에 얼마예요? 3,000원이에요. 저 오이는요? 두 개에 1,400원이에요. 모두 오늘 아침에 왔어요. 그래요? 그럼 감자 1kg, 오이 2개 주세요. 네, 여기 있어요. 또 오세요. Các bạn biết rằng ở đây là một cái bài hội thoại nói về khi người ta mua rau quả ở trong cái tiệm cửa hàng. Đấy, thì bây giờ các bạn chúng ta 한 문장씩 의미를 알아볼게요. 이 감자 1kg에 얼마예요? Cái khoai tây này 1 kg bao nhiêu tiền? 3,000원이에요. 3.000 won ạ. 저 오이는 저희 오이는요? Vậy thì cái dưa leo đấy thì bao nhiêu? Người ta không hỏi trực tiếp là giá bao nhiêu, nhưng mà chỉ cần nói là 저 오이는요? 두 개에 1,400원이에요. hai cái 1.400 won. Và 모두 오늘 아침에 왔어요. Tất cả là đến vào sáng hôm nay, có nghĩa là còn tươi đấy. 그래요? Vậy hả? Thế à? 그럼 감자 1kg, 오이는 2개 주세요. Vậy thì cho tôi 1 kg khoai tây và hai trái dưa leo. 네, 여기 있어요. 또 오세요. Vâng, đây ạ. Vậy xin mời đến một lần nữa. 네, 두 번째 문장에서 킬로그램이 나오는데요. 이것은 무게 단위를 이야기할 때 사용하는 단위명사입니다. 그래서 이런 단위명사에 대해서 조금 배워보겠는데요. 먼저 무게를 이야기할 때 많이 쓰는 단위명사는 그램과 킬로그램이 있습니다. 자, 그리고 길이를 이야기할 때 사용하는 단위명사는 센티미터, 미터, 킬로미터가 있습니다. 그램, 킬로그램, 센티미터, 미터, 킬로미터. Các bạn biết rằng khi nói đến cái cân nặng thì có trong cái bài hội thoại này đó là kg, thì tiếng Hàn Quốc là kg, phải không ạ? Đó là cái danh từ đơn vị sử dụng khi nói đến cái đơn vị về cân nặng. Thì các bạn biết có nhiều cái đơn vị cân nặng ở đây, có nghĩa là kg cũng có, gam cũng có, phải không ạ? Và khi mà nói đến chiều dài thì có cái đơn vị như thế nào ạ? Đó là cm, thì trong tiếng Hàn gọi là centimeter, và là meter thì là trong tiếng Việt chúng ta là mét, và km có nghĩa là km, cây số. 네, 그런데 킬로그램 뒤에 뭐뭐에 얼마예요? 라고 물어봤죠.
자, 첫 번째 이야기에선 이가 얼마예요를 배웠는데 여기에서는 에 얼마예요라는 표현이 나옵니다. 그래서 이 에 앞에는 물건의 개수 등을 얘기하는 단위명사를 같이 사용해야 됩니다. 자, 그래서 이 감자 1kg에 얼마예요? Các bạn biết đấy, trong cái bài hội thoại này có cái câu là 1kg에 얼마예요, phải không? Chúng ta đã học về cái biểu hiện là 이가 얼마예요, bao nhiêu rồi. Nhưng mà ở đây chúng ta dùng là với cái trợ từ như thế thì ở đây có nghĩa là chúng ta trước đấy là phải dùng cái đơn vị về cân nặng, phải không? Hoặc là chiều dài như thế. Nhưng mà ở đây chúng ta đang học về cái cân nặng, đơn vị cân nặng thì là 1kg에 얼마예요, giá bao nhiêu 1kg. 자, 그리고 이어서 네 번째 문장에서도 두 개에 1,400원이에요 라고 말하고 있죠. 자, 여기에서 개는 물건의 개수를 이야기할 때 사용하는 단위명사입니다. 한국에서는 이렇게 물건이 어떤 물건인지에 따라 이야기하는 단위명사가 달라집니다. 그래서 두 개에 1,400원이에요. Và trong cái bài hội thoại có cái câu nữa tiếp theo chúng ta cần học, đó là 두 개에 1,400원이에요. Thì ở đây cái 개 có nghĩa là cái đơn vị, chỉ cái số mà chúng ta số đếm về một cái gì đấy. Các bạn biết rồi, ở trong cái tiếng Hàn Quốc á, thì tùy theo cái danh từ mà cái đơn vị đếm là khác nhau. Thì ở đây là đối với dưa leo thì một cái, hai trái, ba trái thì người ta dùng ở đây là 개, phải không ạ? Thì 두 개에 1,400원이에요 là có nghĩa là hai cái là 1.000, hai trái là 1.400 won. 네, 그러면 아까 이야기한 단위명사에 대해서 조금 더 알아보겠는데요. 같이 화면을 봅시다. 네, 보통 가장 많이 사용하는 명사는 개인데요. 여기 사과와 우산이 나오고 있죠. 개. Các bạn biết rồi, ở đây thường thì người ta dùng cái đơn vị mà số đếm nhiều nhất, cái chỉ số lượng nhiều nhất đó là về cái, thì ở đây là kê. Thì ví dụ như có thể là cái chỉ về cái táo hay là cái dù hay là cái bàn, cái ghế thì người ta đều dùng là cái số đếm với cái số lượng là kê. 네, 자동차와 같은 기계를 이야기할 땐 대를 사용합니다. Với những cái ví dụ như là xe cổ hay là xe máy, xe hơi thì người ta dùng là kê. 네, 꽃을 이야기할 땐 송이를 사용합니다. Đối với hoa thì người ta sử dụng chữ số đếm là 송이. 네, 사람을 이야기할 땐 명을 사용합니다. Còn khi đếm về người thì người ta sử dụng là 명. 네, 그다음 동물을 이야기할 땐 마리를 사용합니다. Còn khi mà nói về cái động vật thì người ta sử dụng là 마리. 네, 그다음 구두와 양말 같이 이렇게 한 짝이 있는 물건은 켤레를 사용합니다. Với là khi mà người ta số đếm về cái đôi giày hay tất hay vớ, những cái mà có đôi có cặp như thế người ta thường dùng là 켤레. 네, 옷을 이야기할 땐 벌을 사용합니다. Còn khi mà nói đến áo quần thì người ta thường dùng là 벌. 네, 그다음에 커피 등을 이야기할 땐 잔을 사용합니다. Còn khi nói đến các ly, cái chén thì người ta sử dụng là 잔. 네, 맥주나 콜라 등을 이야기할 땐 병을 사용합니다. Còn khi nói đến các chai nước thì người ta sử dụng là 병. 네, 그다음 책을 이야기할 땐 권을 사용합니다. Khi nói đến sách vở thì người ta sử dụng là 권. 네, 근데 옷인데 이렇게 티셔츠 같은 옷을 이야기할 때는 장을 사용합니다. Còn khi mà sử dụng đến một cái áo quần nhưng mà áo dàn, áo thun thì người ta sử dụng là trang. 자, 그리고 이런 단위 명사를 사용할 때는요, 앞에 한국어 고유어 숫자를 사용한다는 것을 잊어버리지 마세요. Các bạn nhớ rằng khi mà sử dụng cái đơn vị đếm với cái số đếm như thế này thì các bạn nhớ là sử dụng cái chữ số tiếng Hàn Quốc. 자, 그럼 이것도 그림을 보면서 같이 한번 연습해 봅시다. 사과 1개, Táo một cái, 자동차 2대, 2 chiếc xe hơi, 옷 3벌, 3 bộ áo quần, 커피 4잔. 4 ly cà phê. 네, 하나, 둘, 셋, 넷은 한, 두, 세, 네로 읽는 것을 잊지 마세요. Vậy các bạn nhớ đừng quên là 1, 2, 3, 4 thì là 하나, 둘, 셋, 넷. 네, 구두 5켤레, Giày là 5 đôi giày, 맥주 6병, 6 chai bia, 꽃 9송이, 9 cái hoa,
사람 10명. 10 người. 네, 그럼 이제는 시장에서 많이 사용하는 표현들을 몇 가지 알아보겠습니다. 첫 번째는 어서 오세요. 네, 가게에 처음 왔을 때, 손님이 처음 왔을 때 하는 이야기죠. 그리고 또 오세요. 네, 손님이 갈 때 하는 말입니다. 깎아주세요. 네, 물건을 살 때 값을 할인해주세요 라는 이야기입니다. Bây giờ chúng ta tìm hiểu một vài cái từ khi chúng ta đi chợ người ta thường sử dụng nhiều. Đó là ví dụ như là 어서 오세요, xin mời vào. Và khi chúng ta mới đến quán thì người ta sẽ mời vào phải không ạ? Và 또 오세요, khi chúng ta đi thì người ta nói là mời lại đến lại một lần nữa. Và 깎아주세요, làm ơn bớt đi, hạ giá đi. 네, 그럼 이어서 세 번째 이야기를 보도록 하겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. xin mời các bạn nghe rõ nhé. 네, 이것은 가격 할인 전단지인데요. 같이 잘 볼까요? Các bạn thấy đây là một cái tờ giấy quảng cáo, cái biển quảng cáo về cái giá cả mà người ta giảm giá. Ví dụ như là một cái cặp phải không ạ? Thì là 25.000 thì bây giờ giảm giá còn là 19.900. Ví dụ là cái điện thoại handphone, có nghĩa là một cái điện thoại di động á, thì là giá vốn là 50.000, giảm giá còn lại 30.000 won. Và áo sơ mi vốn là 19,900 phải không ạ? 19.900 nhưng bây giờ còn người ta giảm giá còn là 9.900 won. 네, 오늘은 가게에서 물건을 살 때 가격 물어보는 방법과 물건을 세는 방법에 대해서 배워보았습니다. 자, 여러분도 마트에 가게나 시장에서 신문지 광고 등을 보면서 숫자를 읽고 개수를 말하는 연습을 계속 해보세요. 자, 그러면 오늘 배운 표현과 문법들을 용한 선생님과 함께 정리해보세요. 이것만은 꼭. Các bạn nhất định hãy nhớ điều này. Bây giờ chúng ta hãy đi xem nhé. 이가 얼마예요? bao nhiêu tiền? 이가 얼마예요? 사과가 얼마예요? táo này bao nhiêu tiền? 사과가 얼마예요? 이 생선이 얼마예요? cá này bao nhiêu tiền? 이 생선이 얼마예요? Và chúng ta đọc với cái số là số chữ Hán cộng với là won, số chữ Hán cộng với là won. Ví dụ 6,700 won, 6.700 won, 6,700 won. 96,000원, 96.000, 96,000원. 32만 원, 320.000, 32만 원. 120만 원, 1.200.000, 120만 원. Và đọc với số chữ Hàn cộng với là cái đơn vị. Ví dụ 볼펜 한 개, một cây viết. 볼펜 한 개. 자동차 2대, 2 chiếc xe hơi. 자동차 2대. 사람 3명, 3 người. 사람 3명. 강아지 5마리, 5 con chó. 강아지 5마리. 책 7권, 7 quyển sách. 책 7권. 양말 9 켤레, 9 đôi vớ. 양말 9 켤레. 옷 10벌, 10 bộ quần áo. 옷 10벌. Và 뭐뭐에 얼마예요? 뭐뭐에 원이에요. Khi chúng ta hỏi và trả lời thì là 에 얼마예요? và 에 원이에요. 저 감자 1kg에 얼마예요? Cái khoai tây kia 1 kg bao nhiêu? 1 kg bao nhiêu tiền? Thì là 저 감자 1kg에 얼마예요? 1kg에 3,000원이에요. 3.000 won 1 kg. 1kg에 3,000원이에요. Và 뭐뭐 으세요 hay là 세요. 가다 가세요. đi 가다 가세요. 오다 오세요. đến 오다 오세요. 입다 입으세요. mặc 입다 입으세요.
앉아 앉으세요. ngồi, 앉아 앉으세요. 여러분, 이것을 꼭 기억해 주세요. Các bạn cố gắng nhớ. 아저씨, 사과가 얼마예요? 1,000원이에요. 배는 얼마예요? 2,000원이에요. 그럼 사과 주세요. 이 감자 1kg에 얼마예요? 3,000원이에요. 저 오이는요? 2개에 1,400원이에요. 모두 오늘 아침에 왔어요. 그래요? 그럼 감자 1kg, 오이 2개 주세요. 네, 여기 있어요. 또 오세요. 네, 이제 한국 문화에 대해서 알아보는 시간인데요. 네, 오늘은 경복궁에 대해서 배워보겠습니다. 네, 경복궁은 옛날에 한국의 왕이 살았던 곳인데요. 네, 그럼 여러분 경복궁으로 한번 가보시죠. Hanguk을 알자. Chúng ta hãy đi tìm hiểu về Hàn Quốc. Các bạn biết đấy, vào năm 1932, Seoul là thủ đô đầu tiên của Triều Tiên, là đất nước Joseon, bây giờ là Hàn Quốc. Ở Hàn Quốc thì ở đất nước Triều Tiên ngày xưa một câu cung điện của nhà vua gọi là Gyeongbokgung. Và nếu các bạn đi đến quán Hoa Mun thì các bạn sẽ thấy được ở Gyeongbokgung là có khoảng 390 gian nhà cùng với các hồ sen cũng như là các đồi núi thì ở đấy. Và bây giờ ngày xưa đấy là một cái không gian sinh hoạt của nhà vua. Bây giờ người ta cũng đã trùng tu và phục hồi nhiều nơi. Và các bạn biết ở Gyeonghuiru thì ở trước đấy có một cái hồ sen. Ở Gyeonghuiru đấy thì là nơi mà nhà vua tổ chức tiệc tùng cũng như là đại ngộ các sứ thần. Và sau này thì ở phía sau cái đời vua thì người ta có xây dựng thêm một cái đảo gọi là đảo nhân tạo và là một cái không gian nghỉ ngơi cho mọi người bây giờ. Và các bạn biết rằng hiện tại thì ở Gyeongbokgung là có một cái gian nhà mà nấu thức ăn cho vua đã bị phá hủy, thì bây giờ người ta đang phục hồi. Và một ngày gần đây các bạn sẽ thấy được cái không gian đấy là nơi mà nấu ăn cho vua như thế nào, và các bạn sẽ có thể nhìn thấy tận mắt nhìn thấy được. Các bạn cố gắng đến để xem. 여러분 꼭 한번 가보세요. 네, 오늘 시장에서 사용하는 표현들을 잘 배우고 익히셨나요? 여러분 오늘 배운 표현들을 이 시간이 끝나면 바로 가게에 가서 사용해 보세요. 배운 표현들을 바로바로 사용하면 훨씬 공부에 도움이 될 것입니다. Hôm nay các bạn đã học và đã thuộc những cái cách biểu hiện mà chúng ta khi đến chợ hay là đến tìm cửa hàng hay là mua những cái đồ hàng hóa chưa ạ? Bây giờ các bạn khi mà chúng ta học xong thì các bạn cố gắng thực tập, và sau này khi hôm nay học xong cái bài này thì các bạn có thể đến tìm hay cửa hàng nào đấy, đi chợ mua và chúng ta sử dụng, thì chúng ta có thể học được nhiều thêm những cái từ vựng mới cũng như cách biểu hiện mới. 네, 내용 중 궁금한 점이나 의견은 게시판에 오셔서 남겨주세요. Các bạn có những cái gì các bạn muốn hỏi thì các bạn vào trang chính trang web của cái đài truyền hình giáo dục ở đây, đó là www.ebs.co.kr. 네, 다음 시간에는 한국의 음식에 대해서 배워보겠습니다. Giờ học sau chúng ta sẽ học về thức ăn, 음식. 그럼 우리 다음 시간에 만나요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요.